Hadi, Hadi, Hadi. Rất là may cho Sadim là chưa có gia đình. Các bạn nhớ phải lì xì nhá. Ở đây lì xì không phải bằng tiền đâu, lì xì bằng like nhá. Khỏe không? Em khỏe. Anh khỏe chứ? Trong vía tốt. Vâng, anh vẫn khỏe chứ? Khỏe chứ. Vâng. Trừ những lúc yếu là khỏe. Trừ lúc anh yếu thì trộm vía. Chủ đề hôm nay về cái gì anh? Chủ đề hôm nay chủ đề hôm nay thật ra mình đang thống nhất một điều đã là tất cả cái clip này là một cái rất là tự nhiên. Đúng rồi, tự nhiên. Không có sự chuẩn bị trước, không có cái gì. Thật ra ở đây anh em mình gặp nhau để kể những chuyện mà mình mong muốn sẽ mang một cái lợi ích cho người xem ấy. Theo anh nghĩ là hôm nay có thể nói chuyện một tí giới thiệu cho các bạn về cái ngày lễ, ngày Tết bên người Ả Rập ấy. Ngày 20 tháng 7 này, ngày lễ của người Ả Rập ấy. Đấy. Vâng, đó là cái ngày lễ gọi thể dịch tạm là lễ Tết lớn của người Hồi giáo trên thế giới. Và bởi vì là người Ả Rập đa số cũng theo đạo Hồi thì cho nên thì cái lễ đó rất là quan trọng đối với người Ả Rập chúng tôi. Thì thường sẽ có một cái lễ Tết nhỏ hoặc là trong tiếng Ả Rập thì gọi là Eid al-Fitr đến sau Ramadan. Và Eid al-Fitr là sau Ramadan, còn Eid al-Adha là Eid al-Adha là sau khi người Hồi giáo đến cái thành địa Mecca. Đúng rồi, sẽ hành hương Mecca. Em không biết như nào nhưng mà cứ đến Tết là em có một chút nỗi buồn đấy. Vì thường khi mà đón Tết thì ở với gia đình thì mới vui. Đấy, thì không biết anh Cường ở đây đã 23 năm, anh cũng có nỗi buồn đó không? Thật ra nó thật là cái nỗi buồn đó ấy, thì anh cũng có. Thứ nhất là nó cho mình nhớ ấy, là mình càng năm càng già đi. Càng năm thì đấy là già đi đấy. Thứ hai cái không khí của nó ấy, không khí của ngày Tết thì nó là quan trọng. Đấy, thì ví dụ người như anh ấy xa quê hương ấy 23 năm này rồi không được dự Tết của mình ở bên đó ấy, thì có một chút buồn ấy. Sau khi mình có gia đình ấy thì cũng đỡ hơn một tí, mình tự tạo một cái cảm giác Tết ở nhà với vợ con. Việc lập gia đình tại Việt Nam cũng là một cái gia đình riêng của bản thân mình bây xác. giờ. Đấy, thì Salim vẫn chưa có gia đình tại Việt Nam, anh Cường thì có. Rất là may cho Salim là chưa có gia đình. Rất là may. Thế là Salim đừng buồn nữa, được may mắn quá. May cho em là phải vui chứ. Ok. Tạm thời là thế. Cái ngày Tết thật ra bây giờ mình phải thống nhất một điều là gì? Mỗi dân tộc trên thế giới, mỗi nhóm người trên trái đất này là có ngày lễ. Đây là một cái tất nhiên rồi. Bởi vì thật ra cái ngày lễ, ngày Tết nó là chứng minh cái bản sắc của dân tộc. Bản sắc dân tộc. Đấy, cái ngày lễ, ngày Tết đó thì sẽ mang tính chất khác nhau. Đấy, có những cái ngày lễ nó liên quan đến văn hóa, có những cái ngày lễ liên quan đến tôn giáo, vân vân và vân vân. Đấy, nó khác nhau mà cuối cùng ý nghĩa của nó là một ngày vui dành riêng cho con người. Nó là kết thúc một giai đoạn mới. Đấy, trong giai đoạn mới thì mỗi người chúc nhau để có một cái ngày tháng vui vẻ, nhiều may mắn, nhiều hạnh phúc. Có hay không có không biết, mình cứ chúc đã. Có hay không có không biết, mình cứ chúc đã. Em đã từng chia sẻ về cái ngày Tết của ở bên Palestine ấy, thì không biết là ở bên Iraq ấy thì có giống Tết Việt Nam không? Ví dụ ở thường thì khi mà mình đón Tết thì sẽ có cái 3 ngày quan trọng vào ngày Tết ấy, là mùng 1, mùng 2, mùng 3. Đấy, cũng như Việt Nam là Tết 1 là Tết cha, Tết 2 là mùng 2 là Tết mẹ ấy, đấy, và mùng 3 là Tết thầy. Thì không biết là ở bên Iraq khi mà đón Tết hoặc là đang dịch tạm là Tết ấy, nhưng mà gọi là trong tiếng Ả Rập gọi là Eid al-Adha, thì vào Eid al-Adha thì những cái thủ tục hay là những cái phong tục mà người Iraq sẽ làm như thế nào anh? Thứ nhất là ở Palestine hay ở Iraq hay ở Maroc hay ở Algeria hay ở đâu đó thì Tết nó sẽ là một, bởi vì thật ra văn hóa người Ả Rập là một. Thứ hai, những ngày lễ hoặc Tết ở Tây Á, sẽ nên biết là Iraq và Palestine cũng là người Tây Á, cũng là người châu Á. Đúng. Thì cái khung ấy, cái khung của cái bức tranh mình cũng gọi là thế này. Với Việt Nam thì như nhau.
tất cả gần như là tất cả người châu Á, cái ngày Tết cái không chung ấy, như nhau, nhưng mà cái vẽ chi tiết trong cái bức tranh đó sẽ khác nhau một tí. Ý của anh là gì? Cái phong tục chung của ngày Tết đó ấy, gần như Việt Nam thôi. Đấy, ví dụ anh, bởi vì ở đây anh đón Tết Việt Nam nhiều năm này rồi, rất là nhiều năm. Đấy. Đấy. Ví dụ như là số ngày nghỉ gần như là giống Việt Nam. Cái lì xì chẳng hạn. Các bạn nhớ phải lì xì nhá. Ở đây lì xì không phải bằng tiền đâu, lì xì bằng like nhá. Like nào thì lì xì đấy. Bằng like. Cái việc gia đình này đi thăm gia đình kia, bạn bè ABC, nó như nhau hết. Mỗi gia đình sẽ lấy cố gắng nấu cơm cái ngon nhất trong ngày Tết. Như Việt Nam ví dụ đêm 30. Phần thứ hai, cái phần gọi là thời trang thì mỗi người sẽ mặc quần áo mới nhất đấy, mới mà ở Việt Nam cũng như thế. Đấy, và đẹp nhất. Đúng rồi. Đặc biệt là mùng 1 đấy. Mùng 1 Tết để đi khoe mà. Trang trí nhà cũng có. Cũng là sẽ trang trí nhà, sơn nhà rồi là dọn dẹp. Anh có thể hát một bài bằng tiếng Việt được không? Hát nhiều chứ. Ok, bây giờ mình sẽ hát. Thôi, anh hát đi. Mọi người muốn anh Cường hát không? Hát đi. Hát đi. Anh Cường hát rất hay nhá, nhất là những cái bài của Bằng Kiều cơ. Bằng Kiều thích lắm. Đấy. Tình yêu sao kín cho em đã bao ngày thầm lặng, nhìn em không nói nên câu nói chỉ đây. Lòng xót xa đi bên đời em và thấy em chịu nhiều đắng cay, mà tim anh đây vì yêu em nên đau giá rời. Xin cảm ơn. Wow. Các bạn biết là Bằng Kiều hát giọng rất cao, thế mà anh Cường, một người nước ngoài mà có thể hát được giống giọng của Bằng Kiều ấy. Không dám, thật ra bởi vì cái quá là ấn tượng. Thứ nhất là anh rất thích bài hát trữ tình của Việt Nam ấy. Đấy. Mà cái bí mật nhá, anh cho sẽ lên bí mật nhá. Vâng ạ, em rất thích những cái bí mật. Thật ra anh học tiếng Việt rồi bài hát Việt Nam. Đây là cái chuyện này anh để kể một hai lần trên TV hồi xưa. Anh kể chuyện này nhá. Hồi xưa mới học tiếng Việt ấy, thì các thầy cô là những người già hồi xưa học ở Liên Xô cũ. Cho nên dạy tiếng Việt qua tiếng Nga, bởi vì trong lớp của anh có nhiều bạn đến từ các quốc gia mà biết tiếng Nga, chứ không phải là dùng tiếng Anh. Không đó, trừ một cô giáo thôi. Đấy, anh vậy nhớ một cô giáo là nói tiếng Anh. Cho nên tiếng Việt thì anh chịu rồi, mới học tiếng Nga thì anh càng chịu nữa. Thì thật ra anh thấy mình như là người điếc ấy, thì anh chán không muốn học nữa. Anh phải bỏ học khoảng mấy tháng ấy. Thì có một lần ấy, anh đến hồi xưa cái đường Điện Biên Phủ ấy ở Hà Nội này có rất nhiều quán cà phê. Thì anh đến một quán cà phê đi một mình, thật sự là đi một mình, không có bạn gái, thời điểm đó không có bạn gái, khổ thân anh. Đấy. Thì đến đang uống nước thì anh nghe một bài hát rất hay. Đấy, chờ một tí để anh sẽ nói về các bạn là cái bài hát gì rất hay. Thật ra thì ca sĩ hát về cái gì anh không biết đâu, nhưng mà thấy cái điệu ấy nó hay lắm. Thì anh gọi cái bạn nhân viên ở đây, anh bảo là bằng tiếng Anh đấy, giúp cho tớ cái tên bài hát này, tên ca sĩ này. Sau đó anh đi mua cái băng cassette ấy. Hồi xưa làm gì có đấy, làm gì có CD đâu, chưa có. Đấy. Sau đó anh nhờ một bạn người Việt Nam ấy viết lại cái lời bài hát bằng tiếng Anh để mình hiểu. Và cho tên ca sĩ. Đấy. Thật ra bài hát đó là bài hát Một Thời Đã Xa của ca sĩ Phương Thanh. Một ngày anh phải nghe bài hát này gần 20 lần. Nghe đi nghe lại. Đến mức độ là anh bắt đầu nhớ cái lời bài hát và dần dần hiểu đang hát về cái gì. Hết bài hát này sang bài hát khác. Anh đi xe đạp ấy, không có xe máy. Anh đến Bồ Hồ, cứ thấy chỗ nào có người già thì anh cứ ngồi bên cạnh. Đấy. Anh bắt đầu đọc ấy, thì người già thật ra ở Việt Nam người ta rất nhiệt tình. Rất muốn, ví dụ thấy người nước ngoài đang học tiếng Việt, người ta rất là động viên và ủng hộ và giúp đỡ. Các chú bác bắt đầu con không được đọc như thế này sai, phải đọc như thế cái kia. Đấy, bắt đầu dạy, và trẻ con nữa. Đúng là gừng càng già càng cay. Đấy. Thì thật ra dần dần mình bắt đầu thấy cái sự hiểu biết của mình về cái tiếng Việt là mình có vốn thật sự. Đấy. 3 tháng sau, chuyện dài, sau đó còn đi hát karaoke vân vân ấy. 3 tháng sau ấy, quay lại lớp học ấy, thì lúc mà thầy nói, mình hiểu hết chứ. Và nói chuyện với thầy rất thoải mái. Thầy còn ngạc nhiên, thầy còn hỏi anh bảo là xin lỗi anh Iraq, cái thời gian dài thế này anh không học ở đây, anh đi học riêng à? Có gọi thầy giáo riêng, thầy giáo không ạ?
Thưa thầy ạ, em học ở quán karaoke, đi hát karaoke. Học tại quán karaoke. Thầy bảo sao? Bảo là dạ em đi hát karaoke. Thật ra anh nói rất là hồn nhiên đấy, mà thật đấy. Thì các bạn học cùng ấy cười. Thầy không cười, bảo thôi không cười. Thật ra cái anh người Iraq này đã chọn cách thích nhất đấy và gần gũi nhất với mình đấy để học tiếng Việt. Cách này rất là, vì sách vở không vào tất cả. Đấy. Thì đúng là anh vậy, nhớ tóm lại anh học tiếng Việt rồi bài hát Việt Nam. Có một điều mà Salim rất là muốn nhắc đến đấy là vào cái ngày lễ Eid al-Adha, thường thì người ta bảo là cũng là lễ giết cừu ấy, tức là người ta sẽ, những người đủ điều kiện ấy sẽ mua một con cừu để sau đó thì có thể làm thịt và chia 3 phần, một phần là dành cho người nhà, một phần dành cho họ hàng bạn bè và một phần dành cho việc từ thiện. Đấy, đó là một cái phong tục rất là ý nghĩa. Thực ra thì cũng có một cái câu chuyện đằng sau đó, thì hy vọng sau này Salim sẽ có thể chia sẻ thêm cho các bạn biết ấy. Đấy, còn bây giờ cứ thế đã. Cái này điều này Salim nói rất là hay, đúng rồi. Vâng. Cái ý nghĩa của nó có nghĩa là 3 phần đấy. Đúng rồi. Mà cái phần ngon nhất mình phải cho người ta, chứ không phải mình ăn. Đấy, một phần cho hộ hàng hoặc hàng xóm ấy. Bởi vì ở bên Ả Rập thành ra hàng xóm có khi là hơn cả người nhà luôn. Hàng xóm rất là quan trọng. Đấy. Mà một phần là có thể là cho những người cần đấy, những người ta gọi là thiếu thì mình thu thiện cho người ta. Phần còn lại là người nhà dùng. Đúng rồi. Mà người nhà phải dùng cuối cùng nhá, chứ không phải đầu tiên, dùng cuối cùng. Sau khi xong hết rồi, còn lại bao nhiêu thì người dùng. Đó là một cái ý nghĩa rất là tốt đẹp để là thể hiện sự đoàn kết và sự yêu thương và kiểu đấy với cộng đồng, với mọi người ấy. Đấy. Đúng rồi, bởi vì thật ra hôm đó là tôi có điều kiện thì chắc chắn là ngày Tết thì sẽ rất là vui với tôi. Nhưng mà người hàng xóm hoặc một gia đình nào đó người ta thiếu, người ta không có điều kiện thì cũng khổ thân. Đấy, cho nên cái mà ý nghĩa như Salim nói là đoàn kết. Và trước khi kết thúc video này thì anh Cường sẽ hát tặng các bạn một cái bài hát của Tuấn Hưng. Đấy, và các bạn đừng quên like video nhé. Nếu mà thấy anh Cường hát hay và muốn mời lại anh Cường để hát cho các bạn nghe, đấy, và chia sẻ thì đừng quên động viên bằng một cái like nhé. Và xin mời anh. Đây là một đoạn ca khúc của ca sĩ Tuấn Hưng nhé. Một đoạn thôi. Một lần thôi hãy yêu nhau, đừng mang đến gian dối cho nhau. Mình bên nhau yêu nhau đi, mình sẽ luôn bên nhau hoài. Bên mình sẽ mang đến yêu thương, sẽ luôn luôn có nhau. Và trên cao bao nhiêu ngôi sao sẽ cho mình tình ta. Yêu các bạn. Một lần thôi hãy yêu nhau. Yêu các bạn. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới.